Một đêm nữa đã qua đi, một ngày mới lại bắt đầu. Ngày hôm nay khá là mát mẻ, tôi leo xuống giường sớm hơn anh niên kia. Thấy anh niên kia vẫn còn ngủ say, tôi cũng nhẹ nhàng gọi anh niên kia dậy. Dậy em ơi, dậy đi. Thanh niên này cũng dễ gọi dậy phết. Đến kệ sách, đem cất hai cái bảng vẽ. Nhai lót dạo một chút thịt nướng chống đói. Thấy có tấm bản đồ cứ nằm mãi trong người. Cũng sử dụng chọn vị trí để đặt ra. Vị trí mà tôi đang ở là ở đây này. Đi đến mở cửa ra. Nhìn xung quanh rồi đi ra chỗ bầu chúa. Rồi chạy đi ra xung quanh, kiểm tra con nai sừng tấm. Đi ra chỗ đại bảo Giga, đến thăm con cá sấu. Sau đó chạy quay về tìm tiểu hư Harry. Cũng bật chế độ cho bọn chúng phối với nhau, để cho thanh niên kia cũng có một con của riêng mình. Để cho hai chúng nó sự riêng tư, chúng tôi trở vào trong nhà. Thấy con chim bói cá bị nhốt, định ném con ở ngoài vào trong chung luôn. Nhưng có vẻ không được. Kệ nó, tôi đi vào trong lục hết tất cả các tủ để tìm kiếm đồ. Lục tìm mãi mới tìm được màu và cỏ vẽ. Cầm màu và cỏ chạy đâm thẳng lên đồi ký ức. Nhìn quanh để tìm một cây cờ hợp ý. Đi đến và bắt đầu vẽ vời. Tôi hi hục vẽ lại hình ảnh của con quái gà Harry đã kè kè ở tôi bảo vệ tôi lúc đầu. Nhìn ngắm nó cũng hoài niệm quá. Chợt nhớ ra gì đó, tôi chạy nhanh trở vào trong, lấy chút nguyên liệu từ bàn chế tạo một cái hộp đồ nhỏ. Quay trở ra thì thấy trứng Harry đã được ắp bên cạnh dàn điều hòa rồi. Khát nước, mở đồ ra tuôn một ngụm nước cho đã rồi chạy ra hướng dấu hiệu thông báo của Parasaur. Thấy một con khủng long nhỏ đang đi lang thang ở đó. Vừa thấy nó tôi đã rút súng ra để cầm sẵn phòng thủ. Tôi cũng không có quá nhiều thiện cảm với nó, bởi vì khi có cơ hội nó luôn tấn công về đô của tôi. Giải quyết xong, thanh niên kia cũng kéo nó đi vào trong không biết để làm gì. Hóa ra là anh ta đem cho thú cưng của anh ta. Kệ đi, tôi đi sang Westro mở ra để lấy cái yên kỷ niệm còn lại của quái gà Harry. Cầm cái yên chạy trở lên đồi ký ức, đến di ảnh của nó. Đặt cái hòm đồ nhỏ ra bên cạnh, bỏ yên của nó vào, viết thêm một vài dòng thông tin trên dòng giấy nốt, cũng đem cất vào tủ. Đứng nhìn nó một chút nữa, dừng lại ở đó tôi cũng trở về. Đến Harry của tôi cưỡi nó đi, chạy trở vào trong nhà kho. Trứng Harry thì cũng đã nở. Tôi gọi anh niên kia vào trong để nhận nuôi nó. Con này nhìn vào là thấy rõ bộ lông khác biệt với hai con trước. Khác chủ yếu là ở phần dải lông màu trắng chạy dọc thân. Dẫn nó đi ra ngoài để cho dễ nhận ra. Bộ lông của nó vẫn giữ được đặc trưng là cái dải lông màu xanh đặc biệt, nhưng dải lông kế tiếp lại trắng xóa. So với màu sắc đen tuyền của Harry tiểu thư, giờ nó cũng đã được làm mẹ rồi chứ đùa. Dừng lại câu chuyện ở đó, chúng tôi bắt đầu đi xây nhà riêng biệt, cưỡi Weasel lên cao để tìm vị trí thích hợp để xây nhà riêng. Từ trên cao nhìn ra hướng hồ nước có một cái nền đá ở đấy, có lẽ thanh niên kia đã chọn được nơi để làm nhà cho hắn. Tôi cũng bay đến để xem, lặn luôn xuống nước để tìm xem có con rái cá nào không. Không có con nào cả. Tôi lại lên Weasel trở về, cũng phải tìm vị trí để xây nhà riêng thôi. Đứng trên cao để nhìn tổng quan, tôi cũng đã ngắm được một nơi để xây dựng cơ ngơi cho riêng mình. Tôi thích cái hòn đảo nhỏ bên kia. Tôi chuyển sang ngầm lá đại bàng để nhìn tổng quan cho rõ. Đang đứng xem từ trên cao thì bỗng thấy một thứ gì đó đang chuyển động. Tôi quay lại cầm ống nhòm soi thì nó là con sói ngày hôm qua tôi đã bắn xỉu nhưng lại quên bén mất đi sự tồn tại của nó. Tôi tiến đến gấp nó lên trời bay đi, hướng vào cái lồng đá nhỏ trên thuyền gỗ. Vừa bay nó vừa liên tục cắn tôi. Cố chịu đau bay đi tiếp và vứt nó xuống, nhưng cái bẫy bị khoét trống một bên chưa được lắp lại. Tôi lấy một cái bảng sắt ra định cắm vào chắn lại vì nó to, nhưng tôi lại không thể lắp lên được, đành trở vào trong để chế tạo cái khung cửa sắt. Đang chế thì con sói cũng quay lại để cắn tôi. Gấp nó lên bỏ lại vào trong cái chuồng bẫy hỏng. Tôi men heo bên hông để lắp đặt xây dựng chặn lại. Rồi tôi leo lên cao lắp nốt bên còn lại rồi cầm súng bắn gục nó. Trên lưng nó bị găm chi chít là đạn gây mê, chỉ còn thịt nướng và không có thịt thường để cho nó ăn.
Tôi lên cá sấu cưỡi bơi qua phía núi tuyết, cắn hạ đại một con thú to để lấy thịt đùi, rồi đem trở lại về thuyền, đem thịt đùi vào trong cho nó ăn. Nó cũng đã thức dậy ngay sau đó. Phá vỡ một cái khung cửa, tôi dẫn nó theo ra ngoài. Rồi chạy bộ dẫn nó trở vào trong. Đến nhà tôi cho nó dừng lại. Cũng ngay lúc đó, đài phát thanh Parasol cũng hú lên báo hiệu sinh vật lạ. Tôi cũng cố nhìn theo nó ở đâu. Tôi thấy một con sói con cực kỳ nhỏ nhưng rất nhanh nhẹn, đang phi chạy như điên đâm thẳng về phía trước. Tôi cũng nhanh chóng đuổi theo nó. Nó vừa dừng lại một chốc là tôi đã bắt kịp và nhận nuôi nó, đem chia phần thịt nướng mà tôi có cho nó ăn luôn. Trong hình dáng của nó thì giống khá lửng như đúc, thế là tôi đặt tên cho nó là Lửng Con. Rồi sau đó tôi đi lang thang một vòng để trở về nơi tôi muốn xây dựng. Lần trước tôi thấy một Harry với cái dải màu tím khá là đặc biệt, cấp độ chỉ có 8, quá yếu. Tôi cầm súng ra để bắn gây mê với ý định là bắt để sưu tầm. Canh bắn phát đầu. Một lắc, bắn phát nữa thì vào giữa mình nó. Bị bắn nó lập tức rượt theo tôi để khua đôi móng sắc nhọn của nó. Tôi chạy nhưng không chạy kịp với nó. Thấy không ổn, tôi đỡ nhanh qua khẩu shotgun, nhưng không may mắn, không có sẵn đạn ở trong súng. Tôi nín thở cầu nguyện và lắp từng viên đạn vào. Ngay khi tiếng súng được vang lên, cũng là lúc tôi đã bước chân ra khỏi tử lộ. Hú hồn, cái áo giáp với một mức giáp cao cũng không thể chịu đựng nổi một con Harry cấp độ 8. Đó chính xác giống như một tử thần thực sự. Tôi sống sót với một cái ngoại hình không còn quần, thiệt trơ trẽn. Tôi cũng cầm rìu đi phi tan nó. Cắn chút thịt lấy lại sức, rồi chạy trở về nhà kho. Phi nhanh đến cái bàn chế tạo để sửa chữa lại cái quần. Với một cái thể trạng cao to, tôi không thể ở chuồng chạy lông nhông như vậy được. Sửa chữa tất cả đồ bị hỏng, rồi đem khoác lại lên người. Bắt đầu công cuộc xây dựng. Cưỡi vết rồ bay đến ngọn đồi nơi tôi muốn xây. Đem nền đá đặt ra để định vị trí, bao quanh cái gốc cây lại. Tôi sẽ giữ lại cái cây này để che nắng mưa. Trở xuống xây tiếp cái nền ra, phá bỏ cái bên trong cho vuông vức. Lắp thêm lan can để chặn đỡ lại. Muốn xây nhà ở đây tôi cũng phải có một cái lối di chuyển ra vào dễ dàng hơn. Vậy tôi sẽ xây trước một cái cây cầu, mà chính xác nó sẽ là một cái tường bao để ôm lấy cái phần bãi biển nhỏ này. Bắt tay vào công việc, nối sàn ra hết giới hạn. Cắm trụ đỡ sâu xuống đất. Liên kết đẩy trụ dọc trở ra, rồi trở lên kéo sàn dài ra theo hướng trụ đỡ. Ở cái thế giới này có một nguyên tắc dành riêng cho xây dựng là chỉ cần ở dưới có trụ đỡ hoặc nền đỡ thì bên trên muốn kéo dài bao nhiêu ra cũng được, mặc dù không hề có kết nối trực tiếp. Ảo tung chảo. Cứ như thế tôi miệt mài cắm trụ sâu bên dưới lòng biển. Được một đoạn thì trở lên phía trên để lắp sàn kéo dài ra đến đoạn vừa xong, và cũng cách một đoạn thì kéo trụ từ trên dọc xuống kết nối để tránh sự cố gãy đổ sau này. Đến một đoạn vừa phải đá ngầm không thể xây dựng, đành xây né ra một bên. Xây được một nửa rồi, bị đói bụng nhưng lại không còn một chút thịt nướng, đành trở về nhà kho để lấy một mớ thịt nướng bổ sung. Chạy trở ra ngoài thì thấy đàn bào chúa đã lớn, Lửng Con thì cũng đã nửa đường, nhưng vẫn chưa đến thời gian chăm sóc. Trời thì cũng đã chiều tà. Tôi lên để bàn bay tiếp để tiếp tục công việc. Tiện thể tôi bay sang nơi căn nhà của bạn đồng hành thì anh ta đã dựng được một hệ cột và cái vách cho căn nhà của anh ta. Xem chơi chút thôi rồi quay trở lại, tiếp tục miệt mài xây dựng trụ móng cho công trình. Rồi trở lên kéo sàn dài ra, lại trở xuống để cắm trụ, cầm luôn súng ra để sử dụng đèn chiếu sáng. Cứ miệt mài đến lúc trời tối ôm thì cũng đã kéo được hệ trụ móng vào đến trong bờ. Leo lên trên để đặt kéo sàn dài ra phủ khắp nơi khu vực móng cọc, và sau đó leo lên trên cao nhất để lát sàn nơi luồng giao thông chính. Đi gậy đuốc dọc đường để lấy thêm chút ánh sáng. Bay ra xa xem lại công trình một chút. Cũng nên kết thúc một ngày ở đây thôi. Tôi bay tìm nhà của thanh niên kia xem đã đến đâu rồi. Thấy tiểu thư Harry của mình đứng bên cạnh nhà, tôi cũng hỏi anh ta một câu rồi cùng nhảy xuống. Cầm đèn đi soi xem thanh niên kia đã xây dựng được gì rồi. Căn nhà cũng khá rộng rãi. Tôi sẽ chờ xem anh ta sẽ đặt nội thất gì ở trong nhà. Trời cũng tối muộn rồi. Tôi rước thanh niên kia leo lên rồi bay trở về nhà kho. Về đến nhà, trở vào trong, thanh niên cầm nguyên cây đuốc nằm xuống. Tôi đứng tắt đèn thì anh ta cũng đứng dậy tắt đuốc.
Sau đó tôi cũng leo lên giường. Một ngày nữa lại kết thúc. Chúc ngủ ngon.